Chào các bạn, ở video ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cái cách để trị vùng lách bị thâm, vùng lông ở dưới cánh tay mà bị thâm. Các bạn hãy sử dụng cái cách như thế này để chúng ta tự tin mặc áo 2 giây và mặc áo sát lách các bạn nhé. Chúng tôi cần một thìa bột ngô, sữa chua không đường, baking soda 2 thìa, kem đánh răng, các bạn trộn đều hỗn hợp lên. Chúng ta cho thêm một lửa nước cốt chanh, một nửa quả nước cốt chanh. Sau đó chúng ta trộn đều hỗn hợp. Rồi chúng ta đã có một hỗn hợp để trị vùng thâm lách. Các bạn đảo đến khi hỗn hợp trở thành một lớp sệt như thế này là được các bạn nhé. Các bạn đảo cho đến khi hỗn hợp được như thế này là chúng ta đã đạt này các bạn này. Rồi, bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng. Các bạn hãy dùng lửa quả chanh còn lại. Các bạn hãy làm sạch cái vùng thâm lách bằng nước ấm. Sau đấy các bạn dùng một lửa quả chanh còn lại của chúng ta. Các bạn lấy hỗn hợp vào lửa quả chanh này. Sau đó chúng ta di lên vùng lách thâm. Các bạn massage 5 đến 10 phút và để nguyên hỗn hợp này ở trên lách 20 phút. Sau đó các bạn hãy đi rửa lại bằng nước ấm. Chúc các bạn thành công.